Kênh Tự học nghề lập nghiệp, thầy Mò xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay trên đây là những cái dụng cụ. Đây là cái CP, cái CP chống giật, hay còn gọi là RCCB. Còn đây là cái ổ điện. Ổ điện này các bạn có thể mua bất kỳ ở nơi đâu. Còn đây là cái chạm, cái chạm kết nối, gọi là cái chạm connect. Thì thầy Mò lấy ra từ ở trong cái bộ nguồn tổ ong á. Còn đây là cái đuôi vặn của 27. Đây là một cái bóng đèn từ 65W cho tới 75W hay là 110W đều được. Thì bóng đèn này là bóng đèn dây tóc. Thì nhìn qua đây là những dụng cụ mà thầy Ô Long sẽ chế cho tất cả các bạn, là một cái bộ. Cái bộ này gọi là cái bộ đồ nghề để chúng ta sửa chữa điện. Hãy xem thầy Mò sửa chữa nó như thế nào và lắp ráp nó như thế nào, thí nghiệm nó như thế nào và cho nó nổ banh chành luôn, coi như thế nào, nó an toàn như thế nào, để chúng ta có thể học và làm theo. Thì nên nhớ chú ý các bạn nhỏ, các bạn còn trẻ đó, và những bạn mà chưa có tay nghề thì chỉ xem nha, chỉ xem thôi, đừng làm theo. Và thương thầy thì đừng làm theo. Nếu các bạn đủ vững kiến thức về an toàn điện rồi hãy làm theo. Còn nếu không thì các bạn hãy xem và tham khảo, làm thôi chứ đừng có thí nghiệm. Nhớ nha, làm chứ đừng có thí nghiệm, đừng có chập điện vô cho nó nổ như thế, đó là không được. Thì đây là cái chui điện nè. Chui này chui 27 thì thầy tiễn một cái chui 27, nó gồm có 2 cọng dây ra. Ở bên ngoài đó là dây dây nguội, ở trong đó là dây nóng. Rồi đơn giản các bạn làm theo thầy Mò là có thể có được một bộ đồ nghề và xịn sò, chúng ta có thể an toàn cho mình. Thì thầy Mò làm rất là chậm cho các bạn xem cho nó dễ hiểu và dễ làm. Mỗi cái thiết bị như là cái chui ghim, chui vặn đuôi 27 này thì cũng ra 2 cọng dây. Rồi cái ổ cắm điện này cũng ra 2 cọng dây. Tất cả đều ra 2 cọng dây hết, để các bạn làm cho nó dễ. Còn đây là cái CP chống giật. Thì CP chống giật này thì mình để cho cái hộp để cho nó lịch sự an toàn. Ở đây là 2 cái chỗ đầu vô và đầu ra. Các bạn phải đấu cho nó đúng nha. Rồi thầy chuẩn bị 4 cọng dây. 4 cọng dây này thì nó cũng ngắn thôi. Thì đầu tiên đó là đưa vào 2 cọng dây. Hai cọng dây này là 2 cọng dây đầu vào. Đây là 2 cọng dây đầu ra. Mình dặn lại. Đầu vào đầu ra thì các bạn nên đấu cho nó đúng, theo màu của nó, để chúng ta dễ quan sát. Dây lửa và dây nguội. Rồi để trong hộp. Thầy làm rất là chậm để cho các bạn xem và dễ làm đó nha. Từng công đoạn này chúng ta có thể là làm theo được. Rồi đây có 2 sợi, đây có 2 sợi. Rồi đậy nắp lại cho nó lịch sự. Giống như là các bạn mà ở trần thì nó lạnh lẽo ha, thì có thể làm cái thế này, bằng áo vô. Còn đây là cái chạm lo. Cái chạm lo này là thầy lấy từ ở trong cái bộ nguồn tổ ong các bạn. Nó bị hư đó, mình thẻo nó ra, mình dùng cái tạm lo này để làm cái việc rất là quan trọng mà các bạn sẽ thấy ở đằng sau video thầy thí nghiệm cho nó xem như thế nào. Rồi cái cách làm thì mình sẽ cho 2 cái cây nó hàng chung với nhau. Còn cái dây chính giữa là coi như là không có chạm vào đâu hết ha. Cái chính giữa thì cho nó chạm vào dây đất cũng được. Rồi hàng 2 cọng dây, tất cả đều ra 2 cọng dây hết, để đấu cho các bạn dễ xem, dễ hiểu nhất. 2 cọng dây. Rồi đưa nó xuống trong cái tắp lô, kéo nó ra cũng là 2 cọng dây. Mình đậy nắp lại thì thầy đậy nắp lại cho nó dễ nhìn ha. Rồi qua quan sát thì các bạn thấy nè ha, tất cả ở bên dưới đều có 2 cọng dây hết. 2 cọng dây hết, nhưng các bạn chú ý nè, các
Các bạn chú ý nha. Đặc biệt là cái chui đèn 27 này nè, chui màu đen đó, chui đen đó để mình cắm bóng đèn dây tóc vô đó, thì ở dưới nó có 2 cọng dây. Nó cũng giống như là các thiết bị khác cũng như là 2 cọng dây thôi. Rồi các bạn để ý này nha. Để ý nha, ở đây không phải là ảo thực nha các bạn, ở đây là kỹ thuật nha các bạn. Ở đây á, là mình không có dùng bà độ ở đây nữa mà dùng trình độ hết. Rồi mỗi thứ ổ điện tất cả đều ra 2 cọng dây hết cho các bạn dễ nhìn hình dung được. Còn đây là cái CB thì nó gồm có 4 cọng dây, 2 cọng dây đầu vào và 2 cọng dây đầu ra để cho nó an toàn. Mình dùng CB đôi nha, CB đôi. Rồi các bạn thấy nè, tất cả đều có một cặp dây hết. Thì cặp dây đầu ra đó các bạn lấy dây lửa nha, dây lửa. Rồi các bạn lấy một cọng dây bất kỳ của cái bóng đèn. Cái bóng đèn đó là cái chui màu đen đó. Rồi cọng dây còn lại của bóng đèn các bạn tách từng nhóm ra một cọng dây. Rồi các bạn tách từng nhóm ra một cọng dây. Nó đơn giản không? Rồi các bạn cắt. Rồi chỉ có việc là nối lại với nhau. Nhớ từng nhóm ra một cọng dây nha, dây bất kỳ nào cũng được hết. Nhưng mà khi mà ở trên CB á là phải là cộng lửa nha. Rồi xong rồi cũng thể băng keo lại. Còn tất cả cọng dây còn lại của những cái ổ khác các bạn tước nó ra, đấu chung lại với nhau. Đấu chung lại với nhau, đấu chung lại với nhau. Rồi đấu qua cọng màu xanh thì mình tạm gọi là nguội đi, chứ khi mình cắm điện thì lửa nguội nó tùm lum chứ nha, nó qua lại tùm lum hết, không có quan trọng. Rồi các bạn nói một nhóm lại với nhau, chỉ có 2 nhóm thôi, đơn giản không? Các bạn nào chưa hiểu thì phải tua tới tua lui để coi sao cho nó thống. Dốt đến đâu học lâu cũng biết, ông bà mình xưa nói gì đó. Mình không biết thì mình cua tới tua lui để mà xem. Thấy không? Mấy cái này thì cũng là khá đơn giản. Còn 2 cái chấu còn 2 cái chấu này nè, cắt bớt đi cho nó ngắn gọn. Rồi 2 cái chấu bóng đèn với sợi dây này nè, đấu vô chung với nhau. Đơn giản không các bạn? Cái này mà không làm được nữa thì thôi là các bạn mà muốn sửa máy rồi cũng hơi là việc khó khăn cho các bạn nha. Đây nhìn kỹ đi ha, nó chỉ có 3 cái nhóm này thôi. 3 cái nhóm đó thôi là chúng ta phải đấu lại với nhau rồi băng keo lại đi. Nhớ băng keo cho nó chặt thì chặt, để nó không coi là nó bị dính đinh ở dưới rồi cái chóc ra, rồi nhiều khi chúng ta bị làm tới làm lui á. Nếu cần thiết các bạn là lấy một miếng phơm mát hay miếng nhựa đó đóng lại ở bên dưới luôn, để cho nó đừng có ló dây điện ra. Rồi dùng một sợi dây điện rất là to chút xíu ha, một cái chui điện. Cái chui này á là để mình cắm điện vô 220 đó, để mình cấp điện cho cái bộ tắp lô của chúng ta. Thì cái cách đấu dây điện này thì các bạn cũng biết rồi ha, tôi nhanh cho các bạn xem dễ hình dung. Rồi nó gồm có một cái đầu ra nè ha. Rồi cái đầu đó các bạn dỡ tắp lô mình lên, còn 2 cọng dây còn lại nè. Rồi các bạn thay thế 2 cọng dây đó bằng cái sợi dây chúng ta mới vừa làm. Thì lấy, nó có cái cây màu đen nè, chóc nó ra rồi dỡ cái CB lên thôi, đơn giản thôi. Đơn giản thôi. Rồi tháo 2 cái này ra, gắn cái kia vô. Sở dĩ thầy làm như thế này á, để cho các em dễ hiểu để cho các em dễ hiểu, chứ nếu không làm 2 sợi dây này á thì nó sẽ bị rối. Rồi đưa 2 cọng dây này vào. 2 cọng dây này là 2 cọng dây điện 220 AC vào đó nha các bạn. Còn các chú nào là chưa có nắm thì các chú hãy xem tới xem lui để cho các chú biết được cái cách đấu. Và Ô Long đã làm cho các chú xem là rất là dễ dàng, nhẹ nhàng và đơn giản nhất
ở đây là dùng kỹ thuật hết chứ không có dùng ảo thực. Rồi các bạn thấy không, khi mà cắm điện rồi đó, cái bóng đèn nó sáng lên khi chúng ta bị chạm nè. Ví dụ như là chúng ta bị chạm ngắn mạch ở những cái nơi mà chúng ta đang cần sửa đổi đó. Cái chạm này là cái chạm để khi chúng ta cấp điện vào để sửa đèn led đó. Các bạn mà sửa của nguồn đèn led đó, nó có 2 con dây, các bạn gắn vô cái chạm đó. Rồi để hình dung nữa cho các bạn dễ biết luôn nè. Hình dung nữa là ví dụ nó đang sửa bộ nguồn. Đây bộ nguồn này ha. Hay là cái thiết bị máy mình đó, mình tháo quần áo nó ra hết rồi đó, nó còn chằng chụi gì đó. Gắn 2 cọc dây vào cái chạm điện. Chạm điện này là chạm điện ra 220V nha. Rồi các bạn hình dung chưa? Đây là cái thiết bị nguồn hay là những cái thiết bị máy cassette, radio, đồ điện tử chúng ta đang sửa đó. Chúng ta để cho đây cho nó ngay ngắn. Rồi để bên đây đây cho các bạn dễ thấy, dễ hình dung được. Quay đầu lại các. Đó, hình dung được. Trong khi sửa chữa muốn bật điện lên thì chúng ta phải kiểm tra ngay ngắn. Ở dưới coi nó có cái gì ở dưới không, đinh đồ ở dưới không, để thôi nó bị chạm. Nhiều cái thiết bị đắt tiền. Rồi các bạn bắt lên thấy cái đèn nó hơi nhá cái này ha. Có nghĩa là cái thiết bị mình đó, cái đèn nó nhá lên, cái thiết bị mình nó quạt nó quay, có nghĩa là ở đây nó không có chạm. Còn khi mà cái thiết bị mình đang sửa đó, nó bị chạm đó, là đèn nó sáng lên luôn. Đèn nó sáng lên luôn. Rồi các bạn thấy không, cái thiết bị mình đó cắm vào, nhiều khi cái thiết bị của mình đó, nó bị chạm đi. Ví dụ như Âu Long thử nè, nó bị chạm nè, nó bị chạm rồi nó đứt cầu chì đó. Các bạn gắn cầu chì bằng cái sợi dây đồng vô là nó nổ một cái đùng liền. Khi mà có qua cái bóng đèn này, khi nó chạm thì bóng đèn nó sáng lên. Các bạn thấy không? Đây, ngắn mạch cho các bạn xem nè. Ở đây cũng vậy luôn. Các bạn thấy chưa? Đây gắn mạch lên nó cũng vậy, nó cũng sáng đèn như vậy á. Thì ở đây là cái bo nguồn nó đang tốt. Thầy mò sẽ chích cái chỗ đây để cho nó ngắn mạch. Đó, các bạn không biết á, cái bo nguồn của mình á, nó chưa chạy, cái máy mình nó chưa chạy công cộng dây đồng ngang, thấy đứt cầu chì thay cầu chì lại chạy, không có đâu, ít lắm, hên lắm, ăn may lắm nha. Mình phải dùng kỹ thuật chứ không có dùng ma thực được nha các bạn. Đó. Rồi, biết cái này rồi á, cắm 2 dây điện như đây vô cái ổ điện. Hồi nãy là cái chạm điện, ở đây cái ổ điện này nó cũng giống như cái chạm điện. Thử lại cho các bạn xem. Đó, tất cả những thứ này là các bạn xem rồi các bạn phải luyện tập kỹ năng, thấy không? Phải dùng trình độ chứ không có dùng bà độ được. Sửa điện mà dùng bà độ là có ngày là coi như là theo ông bà nha. Đây là những cái thí nghiệm mà thầy mò thí nghiệm cho các bạn xem, là những người chúng tôi là những người chuyên gia nghiên cứu về điện và sửa điện thì nên làm cái này. Các em nhỏ nè, rồi các chú mà chưa có hiểu về điện thì đừng nên thí nghiệm như thế này nha. Hãy làm theo cái bộ này thôi chứ đừng có thí nghiệm, đừng có chích chót chọt chẹt như thế này thì nó sẽ bị nổ các bạn ha. Rồi bây giờ Âu Long làm cái đèn led. Ví dụ mình đang sửa một cái bóng đèn led, đèn trang trí led đây ha. Đèn này đèn treo vách thì cái bóng đèn nó vẫn sáng. Là tại sao? Tại vì là cái đèn mình á, nó có phần giống như là cái công suất của nó chạy nguồn rất là cao, nguồn cao, và nó có hình như là nó giống như muốn chạm đó. Thôi bây giờ Âu Long đổi cái đèn led coi nó chạy không nha. Có nhiều bạn hỏi đèn led làm được không thầy? Được, nhưng mà trong lúc mình sửa đèn led á thì được. Còn mình sửa những thiết bị khác như bằng ủi, bếp ga, bếp từ đồ này kia là mình phải thay đổi cái bóng kia. Mình phải thay đổi bóng kia để lấy được cái bóng bự ra. Sao đó, mình phải thay đổi bóng này nó mới được, nó mới chính xác và hiệu quả hơn. Bỏ bóng led nó vẫn chạy nè, các bạn thấy không, nó nói tiếp vào được nè. Nhưng để lấy cái bóng bự thử coi sao. Bóng bự chà bá lửa nè, thì cái bóng bự chà bá lửa thì công suất nó cao hơn thì nó sáng hơn, để vô nó sáng hơn đèn. Tại cái trường hợp này là cái đèn này nè, cái đèn của chúng ta sửa là đèn này là thầy mò sửa rồi nha, nên nó mới sáng gì. Đó, mình đổi tới đổi lui coi như thế nào để cho các bạn trả lời cho các bạn những cái câu hỏi mà các bạn đã từng hỏi thầy, đó là dùng bóng đèn led được hay không. Dạ được, nhưng
mình chỉ sửa được những đèn led thôi, còn mình sửa bằng ủi, bếp ga, bếp từ, bếp nóng không được nha. Còn đây là cái mo hàng nè, cắm vô luôn. Mình cắm mọi hàng vô á thì nó lại bị ngắn mạch, giống như là nó bị ngắn mạch vậy đó các bạn biết không, công suất nó cao lên đó, công suất nó cao lên. Cái gì công suất nó cao á thì nó giống như là ngắn mạch. Rồi bởi vì như trường hợp đó thì thầy mò sẽ chế thêm một cái nữa. Đây là công tắc để giải quyết tình trạng đó. Thì mình chế cái công tắc này. Cái công tắc này nó hay lắm. Nó sẽ làm nối tắt cái bóng đèn của chúng ta. Ví dụ như cái chui 27 đó, cái chui 27 vừa rồi gắn bóng đèn vô đó, thì thầy sẽ nối cái này song song với nhau. Khi mình bật công tắc thì hai cái điểm này nó nối lại với nhau, thì cái bóng đèn không còn sử dụng nữa. Để phòng trường hợp là mình sửa máy xong rồi mình không có cái ổ nào để mình cắm vào để mình biết công suất thực của nó. Có nhiều cái mà mình phải biết công suất thực của nó mới hoạt động được nha các bạn. Nếu không thì mình cắm qua cái bóng đèn thì nó bị giảm công suất. Rồi đây là hai cái tiếp điểm. Khi của chúng ta mà bật tọt nó xuống trong cái táp lô, công tắc này là phát sinh đâu thôi ha. Các bạn không làm công tắc này cũng được nữa, làm như tới công đoạn hồi nãy là được rồi. Rồi nó có hai cọng dây xuống, thì hai cọng dây này đi vào đâu? Hai cọng dây này á là đi vào ở trong cái chui, cái đuôi 27 á. Đây, đuôi 27 là có hai cọng dây nè. Đó, đây nhìn thấy nè, đuôi 27 nè. Nhìn xuống đây, hai cọng dây, đấu hai cọng dây này vào hai cọng đuôi 27. Thế là xong. Nếu các bạn làm cái này thì phải cẩn thận một điều nha. Nếu các bạn bật công tắc đó, bây giờ hai cọng dây nè, nói qua đuôi 27, nói song song với đuôi 27 luôn. Nhưng mà làm cái này á, là các bạn phải nhớ ghi cái công tắc nó ra, để khi mà chúng ta bật vào á, bật lên á, mà chúng ta quên á, mà những cái thiết bị chạm nó vẫn nổ như thường. Nhưng bù lại mình có cái CP. Rồi bật qua nè, tắt. Cái này là bật không qua đèn nè, không qua đèn, qua đèn, không qua đèn thì công suất thực nó lại sáng hơn. Nhớ ghi chữ on off cho đây. On là không qua đèn, off là qua đèn. Bật lên, đó là không qua đèn. Không qua đèn thì cái thiết bị mình nó đủ công suất hơn, nó sáng hơn. Rồi tắt thì nó qua đèn thì thiết bị của mình nó chớp nó đâu có đủ công suất, đúng không? Rồi để thêm cái trường hợp này nữa, các bạn ghi ở trên cái ổ điện cho dễ nhớ nè, ghi trên ổ điện cho dễ nhớ luôn. Cái bóng này là bóng đèn báo nha các bạn, bóng đèn báo ổ điện lúc nào nó cũng có điện hết á. Các bạn có thể đấu dây này nè ha, qua cái CP, rồi từ CP chạy một dây chạy thẳng vào trong cái ổ điện, cái ổ điêu 27 bóng đèn đó. Một dây của bóng đèn thì qua tất cả các dây còn lại, còn mỗi dây còn lại thì có dây còn lại thì đấu lại chung với công tắc. Đơn giản ha. Rồi các bạn ghi sẵn ở đây luôn nè, khi mà bật qua đây á thì không qua đèn. Cái này á các bạn hiểu không nè? Các bạn hiểu không nè? Khi mình bật công tắc đây là không qua đèn, là cái ổ cắm của chúng ta, là cái đường kết nối của chúng ta là đi thẳng trực tiếp vào điện luôn, nó không có qua cái đèn thì nó mới phản ảnh được cái công suất thực của nó. Khi chúng ta sửa rồi ta mới bật nha, sửa thiết bị mình không có bị chạm chập rồi chúng ta mới bật. Còn đầu tiên đó là chúng ta không có bật công tắc on này nha, chúng ta để ở cái chế độ ốp đó, ốp như vậy đó là lúc nào nó cũng qua đèn hết, để chúng ta sửa nó không bị chạm chập hoặc cháy nổ. Thì nếu có điều kiện thì các bạn xem mua cái CP. Đây là cái thử nghiệm mà thầy Mò dám làm, mà xin các bạn thương thầy thì đừng có làm nha.
để những người ta biết kỹ thuật, người ta sợ không có sợ và người ta biết kỹ thuật á, người ta làm. Đó các bạn biết à. Đó. Ở đây là trường hợp mình cho mạch qua cái bóng đèn, thì khi thiết bị mình có chạm chậm á, chạm chập thì bóng đèn nó sáng lên, nó an toàn. Còn khi mà chúng ta bật qua bên đây á, chúng ta cắm nè, là không qua cái bóng đèn đó, mà khi thiết bị của chúng ta bị chạm đó, rồi tình trạng nó xảy ra như thế nào nè, nó nổ cho mà con nè, nhìn này nha các bạn, nổ nè. Nhớ nè, CP mình á chống chạm thì nó sẽ nhảy, không chống chạm á thì nó sẽ nổ. Đó các bạn thấy chưa, nổ kinh khủng chưa. Chích lại cái nữa nè, những hành động này các bạn không nên làm nha, để chuyên gia người ta làm, để thầy làm thôi, các bạn đừng nên làm. Nè, nổ nè, rồi xong luôn. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Bởi vậy khi các bạn có điều kiện thì các bạn hãy mua cái CP. CP gọi là ROCP, là nó có chống chạm, chống giật để cho an toàn chúng ta. Trong khi chúng ta sửa chữa, các bạn sửa chữa thì chúng ta có thể để những thiết bị đèn led ở trên bắp đùi, bắp giò chúng ta mà cảm giác nó an toàn, và khi chúng ta đo điện và cảm giác nó an toàn tính mạng của chúng ta. Như vậy thì trong suốt cuộc đời sự nghiệp của các bạn mà đam mê nghiên cứu thì các bạn bỏ vài trăm ngàn thì các bạn thấy nó có đáng giá hay không, có xứng đáng hay không. Xem video này thấy hay hãy chia sẻ trên mạng xã hội. Chúc các bạn thành công.